Dạ. Như chị bên này là 49 tuổi. Dạ. Chị tên gì chú? Chị ở đó là 49 tuổi. Là bị bệnh từ nhỏ hay là mới sau này chú? Này là bị kia là bệnh gì hả chú? Số bại liệt. À nhưng mà trong bụng mẹ hay là mình sanh? Đó thì nó cũng không có tật mẹ đó nha. Dạ. Nó đau vậy đó. Sinh ra từ sinh cho tới 4-5 tuổi lên nó mới giảm lại thôi. Mình tưởng đâu chậm đi rồi hồ dạ số bại liệt. Nghĩa là lúc mà sanh ra vẫn bình thường như bao đứa trẻ khác. Dạ. Nhưng mà sau thời gian cái bị sốt trở nên đó rồi cái dần cái nó đi không được. Dạ. Nằm luôn tới giờ luôn đó. Dạ. Nhưng mà mình Lê Bình. Anh Bình 40 tuổi. Còn em gái bên đó nhiêu tuổi chứ? Tiên 38 tuổi. 33 tuổi. Mà mình nói chuyện á, anh chị có hiểu được mình nói không chú? Nghe được mà nói không được. Dạ, nghe hiểu mình nói hết. Anh chị hôm nay đến thăm anh chị có vui không? Vui à, cả nhà biết mình nói thì anh chị biết. Anh chị biết nhưng mà nói chuyện thì không có được. Nó nghe hiểu nhưng mà không có nói chuyện được ha. Con rút lại gì? Có nằm gói được không chú hay phải nằm vậy không chú? Chứ không nằm gói. Thí Liễu kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Thì hiện tại mình đang có mặt tại Châu Đốc, An Giang. Thì hôm nay mình đến thăm gia đình của chú Thanh. Chú Thanh thì có 3 người con ở cả nhà, đều bị bệnh bại liệt nằm một chỗ hết. Dạ con chào chú Thanh. Dạ khỏe hả chú? Dạ khỏe. Dạ hôm nay con đến thăm gia đình với thăm mấy anh chị nè chú. Được biết là anh chị là bị bệnh gì hả chú? Bệnh số bại liệt. Dạ chú ơi, chú ngồi ở đây cái con quay cái con phỏng vấn chú hả chú? Dạ còn anh là sao với chú hả anh? Dạ tôi là con thứ tư. Dạ vậy là anh cũng ở trong nhà. Vậy là chăm sóc anh chăm sóc tiếp 3 người này. Dạ. 3 người bệnh. Dạ như anh chị bệnh như vậy thì hàng ngày là chỉ có mình chú chăm sóc hay là Rồi con tôi. Dạ anh ngồi xuống luôn đi anh. Là nhờ có anh con trai. Dạ. Là hàng ngày chăm sóc anh chị. Dạ. Ăn uống gì mình ăn thì phải đốt cho ăn. Tắm thì con cứ ẩm đem vô. Dạ. Tắm. Dạ. Tắm xong rồi làm vệ sinh bị nằm lâu đó. Dạ. Bị lở loét hết trơn rồi. Dạ. Là lở loét hết trơn. Không có nằm gói được luôn hả chú? Không, nó không chịu. Dạ. Với hai nữa nhiều khi nó nằm nó nghe người chảy nước miếng dữ lắm. Nó Dạ. không chịu. Dạ. Chứ phải mà chịu mình để gối cho nó nằm mà đâu để nằm trần gì được. Dạ. Mà ăn uống dễ không chú? Ăn uống thì dễ mà con gái ăn lâu lắm. Dạ. Ăn gần hơn nửa tiếng mấy đồng hồ mới xong nữa. Bữa cơm. Dạ. Con thấy cái tay của anh hình như bị lỡ hả chú? Nó bị nó bệnh nó rút rồi nó có rút lại hả chú? Nó ưa chà chứ. Dạ. Nó ưa giật gì rồi. Cái ấy nó sưng lên. Sưng nó lỡ. Tay chân giờ còn xương da không hả? Nó treo cơ chơi. Dạ. Mà nằm không chứ đâu có ngồi được hả chú? Không có ngồi gì được, không chở mình được. Nằm ở tay rút gì nè, bị hâm đó nè. Dạ, nó rút lại cái hâm hả chú? Là chăm sóc là cực lắm luôn á. Không phải tha thuốc 7 màu nè. Dạ. Dạ. Rồi còn 2 thằng này chưa? Là có tới 8 người con. Dạ. 3 người này, 3 người có vợ có chồng. Rồi còn 2. Nó đi bà phụ tiếp gia đình rồi. Để giờ tiếp lo cho chú với mấy
mấy anh chị. Chứ mình cả ở đâu đâu có đi đâu mà ngay tối ngày hai cha con. Dạ. Buổi sáng buổi chiều. Tối một ngày luôn ha anh. Sáng cái tại vì vệ sinh này kia là đi quay hết buổi rồi. Tới 11 giờ mấy, 11 giờ mấy thấy ăn cơm nằm nghỉ chút đó. Mới nằm nghỉ chút là mới cho ăn cơm xong đó, anh nằm nghỉ một chút. Như chăm sóc 3 người này sẽ quằn sáng tới trưa. Dạ. Rồi nghỉ ngơi lát tới chiều nữa. Dạ. Tới 1 giờ là bắt đầu lo cơm. tính vô nấu cơm nữa đó. Dạ. Giờ ăn cơm chưa anh? Chưa nữa. Ê, 2 giờ 2 mấy mới ăn Ăn cơm. cơm chở gì? Dạ. Rồi mấy anh chị là ngủ dễ không hả chú? Ngủ thì dễ, cũng nằm đây ngủ luôn à. Chứ mình đâu có mà Đâu có ẩm dời ra đâu. ẩm vô sao nổi, ẩm hàng ngày ra vô. Chỉ có tắm rửa thôi mình ẩm ra vô thôi. Phần nhà chẳng có đâu có chỗ để. Dạ, thì con thấy nha chà. Chỉ nằm ở đây hồi nào tới giờ cũng vậy. Dạ. Cứ nghĩ hồi đó nhà cũ rồi nhà nước cắt cho cái nhà đó. Dạ. Đó. Vậy là cái căn nhà hiện tại chú ở là nhà nước cấp cho mình hả chú? Dạ. Nhà nước cất nhà tình thương đó. Dạ, nhà tình thương. Nhà này chắc cũng mới cắt mấy năm nay hả chú? Gần năm 2004 tới giờ, 2014 chứ. 6 năm. Chú mà con thấy cái lưng của chú á, chú bị còng lưng nữa chú. Dạ. Bị nó bẩn sàng đánh đó, vợ chết vợ sống đó chứ. Rồi nó đôn chưa sống đó. Dạ. Chặt khớp xương cổ bị bê gan gì nó đập cuốn vô một đít xe nằm ở trong luôn à. Dạ vậy hả Rồi chú? cái chặt khớp xương cổ là đôn xương sống. Rồi Chú- bây giờ ngày lớn tuổi đi nó giúp công vòng. Dạ, con thấy chú đi là cái lưng cong. Bởi cái bụng không có mà nó ưa cái lưng ra gì nè, nó rút cái bụng vô như nè. Mà đi khó hả chú? Đi khó khăn lắm. Với phần gân cốt gì đó cũng như cái hệ thần kinh của mình đó. Nó không có được lưu thông gì đâu, nó nhức nhối đầu này đầu Dạ, vậy chỗ hả này chú? chỗ kia. Chú, dạ chú cho câu hỏi năm nay chú Chú năm nay 70 à. trời 70 tuổi mà chăm sóc mấy anh chị như vậy. Mà nhờ có anh trai, có anh Giờ có Con trai của con chú nó chăm sóc chứ tiếp. còn mình anh tôi bây giờ cái ẩm bồng đâu có nổi. nhưng mà cũng đuối lắm luôn, Dạ. đuối lắm luôn. Ăn cơm là đút rồi tắm rửa. Cả nhà xem nè. Người bệnh nằm một chỗ rồi bị co rút lại hết trơn, teo cơ lại. Có thằng này bị nhiều hơn mấy người kia. Dạ. Rồi hoàn cảnh gia đình của mình vậy rồi hàng ngày có làm gì, có thu nhập để mà trang trải cuộc Đâu sống có làm gì chú ơi. Tối ngày người ta lấy quay buổi sáng hết buổi chiều cái đó rồi chứ đâu có mệt. Dạ. Như chăm sóc cho anh chị này rồi đâu có đi làm Dạ. đâu được ha anh. Tiểu Dạ. điện đủ thứ đó. Dạ. Rồi vậy thì hàng ngày rồi cái nguồn Rồi đó tiền ghi để mà chăm sóc cho anh chị này ở đâu ra chú? đôi khi có 2 giờ 2 con đó mà cũng giúp trong gia đình nuôi cho 3 người này nè. Dạ. Lấy lất sống qua ngày vậy mà. Dạ. Chứ mình đi làm thì đâu có ai đâu chăm sóc anh chị. Đi làm hết rồi ai. Đâu có ai chăm sóc đâu. Nếu mà này buông ra đi làm nữa là Nội hai Dạ. người mà đi làm mà 5 người ở nhà ăn gì làm sao mà chịu nổi. Dạ đúng rồi. Vừa cũng như kinh tế không có mà Không có thêm luôn. bệnh tật như Cái vậy mà nữa. mình có đất cát cái này cái nọ cũng đỡ. Dạ. Rồi đi làm mướn ở trong đồng không à. Dạ. Tại hồi đó bà xã tôi còn đó. Dạ. Rồi cũng đòi đi mà xa. Rồi bà xã tôi không có cho. Nói bây giờ mà gần đi. Rồi bị về còn tiếp mấy người này với tao nữa. Bị thằng nào đó nó có vợ đâu có ở đây đâu. Dạ. Đó. Rồi hai anh kia thì nó tính đi bỏ bả ở nhà cũng không được. Dạ. Đó khó khăn. Tôi bị bệnh gì cũng đi làm trong đồng như mình cấy dặm lúa đắp bờ nhẹ nhẹ thôi. Dạ chứ đâu làm Chứ nặng không được. có làm nặng được. Cái hồi đó xương sống chú gì đâu làm nặng. Chứ hồi đó nước đá này tôi dán một ngày 500-700 cây á. Dạ. Lớn tuổi thì Lớn tuổi vẫn không là bằng đi cái nữa. lưng hả chú? Bây giờ nước đá cũng giải thể hết rồi. Dạ.
Con tôi cũng mấy con tôi hồi đó cũng ở đi theo tôi mà đá không à. Dạ. Tôi có vợ chồng, đứa ở chỗ này, đứa ở chỗ kia. Dạ. Anh này chắc anh ốm, anh teo, Dạ, chắc ấy lắm nè. teo cơ nhiều. Thấy quá tràn luôn rồi nè. Chỉ phần hôm đó nay bệnh gần tháng nay, sốt. Sốt hả chú? Chú nãy chú nói địa chỉ mình ở đây là ở đâu chú nói cụ thể, nó chậm chậm rõ rõ lên chú. Địa chỉ là Khóm Châu Thạnh, số nhà 38/143, hẻm 26, đường Trần Hưng Đạo, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, Dạ. tỉnh An Giang. Dạ thì chú cho địa chỉ rồi đó cả nhà, nếu cả nhà những mạnh thường quân nào muốn giúp đỡ chú thì đến địa chỉ chú giúp đỡ gia đình cho chú. Hoàn cảnh của chú rất là khó khăn, khó khăn mà thêm các anh chị bệnh giống như gì là cũng như kêu là bại liệt đấy hả chú? Bại liệt, sốt bại liệt nằm một chỗ cả nhà. Dạ. Thì hàng ngày chú rồi anh chăm sóc cho anh chị. Chỉ cười kìa cả nhà. Cười hả? Vui không chị? Em đến thăm chị vui không? Vui không? Cái chị này nè, cái chị này cũng biết, với chị này biết nè, cười nè. Còn anh trai này là như là trò không dài lắm. nhưng mà bình thường ảnh có biết ảnh ấy không à? Chú biết mấy người này. Dạ cười đó cả nhà. Nó nhảy cười hơn hai người này lắm. Vậy đó hả? Biết cả nhà thấy có khách tới á, mấy anh chị cũng mừng vui lắm nè. Thì hôm nay con đến thăm gia đình chú thì con gửi tặng chú 500.000 tiền của các mạnh thường quân nước ngoài á chú, để chú mua sữa thì kia cho mấy anh chị uống. Thì khi nào mà được những mạnh thường quân mà biết đến gia đình chú, hoàn cảnh chú giúp đỡ thì có nhờ con trao tiền thì con sẽ đến đây để con trao cho chú, để giúp đỡ cho, giống như là có tiền để lo cho anh chị á. Chứ tại vì chú thì lớn tuổi rồi mà thêm mấy anh chị bệnh như vậy đâu có đi làm gì được đâu. Thì đây cũng là con của chú nhưng mà cũng không đi làm gì được, tại vì hàng ngày phải ở nhà chăm sóc cho anh chị nè. Nếu đi làm thì đâu có ai đâu mà chăm sóc được. Thì ở nhà sáng mua đồ về bắt đầu cho ăn xong mới đi chợ nữa. Dạ. Nấu ăn ở nhà. Dạ đúng rồi. Rất là ấy luôn. Giặt đồ đã mấy nhỏ nữa. Một người bệnh là đuối lắm rồi, còn cái này là tới 3 người luôn. Gia đình cảm ơn. Dạ. Cho. Dạ. Thì con quay để con chỉ quay chia sẻ để cho được nhiều người biết đến gia đình mình đó chú. Vậy là chị này là chị lớn nhất trong nhà. Lớn nhất. Nhỏ thứ hai, ngoài đây nhỏ thứ ba, này thứ ba. Này thứ ba chị năm nay bao nhiêu tuổi? 49 tuổi. 49, còn anh là thứ mấy? Mình thứ 6. 6. Thứ 6, anh năm nay bao nhiêu tuổi hả? 40. Còn chị đó là 33. Dạ. Con thấy con lên mạng con xem, con thấy là anh chị ăn cơm rất là lâu, rất là khó luôn. Nó ăn cơm cũng chậm mà ăn nhanh chất, còn bữa nào ướt mình nó ăn cái bữa nào nó ăn cảm thấy mà thấy ngon nó ăn hơi nhiều được khoảng hơn nửa tiếng được, còn chậm nữa tiếng mấy hồ nữa. Nhưng mà ăn chắc lựa những đồ ăn mềm quá hả chú? Như cho dễ ăn. Mình mua bánh canh nè, dạ. Hoặc nuôi dễ nuốt, dạ. Trộn cơm vô thêm nữa, dạ. thêm chừng muỗng cơm cho no đó, dạ. Có cơm nó kèm được lâu, dạ. còn thường này không rời bệnh mà nó ăn như mua nuôi 10.000 bạn ăn hết, dạ. để miếng cơm vô ăn hết rồi cái bắt đầu chừng tiếng mấy đồng hồ sau đòi ăn nữa. Dạ chú.
Nhưng mà rồi ăn nữa phải cho nó ăn. dạ, nhưng mà ảnh ăn ngon mình cũng mừng á. Dạ. Ngon khỏe. Thì, nó bệnh mà nó ăn được thì càng tốt đó. Dạ, dạ. Cười kìa, chỉ cười kìa. Đặc dù thấy nó ăn yếu ăn cái hỏi thôi bây giờ ăn cơm nó lâu. Dạ. Bây giờ ăn cháo mà nấu cho ăn. Rồi nó miễn nó ăn thì mình vô mình nấu. Dạ. Không ăn thì thôi. Dạ. Mà mình hỏi ăn thì anh với chị gật đầu hỏi sao chú? Thì cái nào đúng thì gật đầu. À dạ. Còn nào không phải lắc đầu. Dạ. Bởi cho nên mình mới biết được. Dạ. Như sáng cũng như đầu hôm gì nè. Gần chừng 7 giờ 7 giờ mùng đó mình hỏi trước đi mới có ăn cái gì. Ví dụ ăn cơm không? Ăn cơm không? Thì nó gật đầu thì mình biết nó rõ là ăn cơm rồi. Rồi không biết lắc đầu hỏi món khác. Đúng thì nó gật đầu mình biết. Vậy hả? Dạ. Vậy là biết cũng được, cũng đỡ. Ủa nào không ăn thì lắc đầu. Chị. Biết cả nhà, mình kêu đó biết cái nhìn cười nè. Sáng chị ăn cơm ngon không? Gật đầu. Gật đầu. Thì ăn cơm. Anh ăn cơm sáng ngon không? Ăn cơm sáng rồi đó, chưa. Bệnh, anh đang bệnh. Còn chị ăn cơm ngon không? Ngon. Ăn ngon là mừng rồi. Cái này tuần đó thằng này bên trước nè. Rồi dạ. cái tới con nhỏ này dây qua nhỏ này. Dạ. Sốt lây á chú. Lây á cũng như bệnh sốt lây á chú. Lây lắm. Dạ. Rồi luôn cả nhà luôn, nhỏ lớn. Dạ đúng rồi, sốt là lây. Dạ. Rồi đi mấy kêu bác sĩ thì bác sĩ đâu có đi. Dạ. Mua thuốc cho uống không à. Dạ. Còn mấy người đi đứng được thì đi tới bác sĩ chỗ người ta làm đó. Dạ. Làm tư hoài đó mà. Dạ. Tiêm thuốc. Còn ai nhẹ uống thuốc nữa. Vậy là hồi nhỏ phát lên là mấy tuổi phát hả chú? Sinh ra tới 4-5 tuổi rồi. 4-5 tuổi mới phát lên. Hoài vậy đó. Nó bệnh hoài nó chưa biết đi. Mà lúc đó chưa biết đi gì đâu. 4-5 tuổi mà Đi chưa được gì đó. Dạ. Rồi cái nó bò xổm mới mình tới nó chậm đi thôi. Dạ. Rồi thì ấy nó dịnh dắt nó đi là gần nó đi chậm lắm, cũng như bị cúm vậy đó. Dạ. Yếu tay cũng như yếu cái chân yếu. Lâu ngày cũng hồi đó nó nghĩ đâu có thuốc men như bây giờ, đi chăm cứu không à. Dạ. Chăm cứu rồi cái thì với thấy nóng này cái nọ đi tiêm, đi tới bác sĩ tiêm vậy thôi. Dạ. Chứ đâu có thuốc men như bây giờ mà hoàn cảnh khó khăn nữa. Dạ. Bỏ đi hồi thời cắt lúa cắt tay đó. Dạ. Tôi lưng bị vậy chứ mà mới vừa đỡ thì cũng đi cắt lúa. Dạ. Chứ ngày nó cũng công được. Hoàn cảnh khó khăn, nếu không làm thì sao mà sống hả chú? Còn đông mà không làm sao được. 8 người. Đóng dây chánh mà dây chánh bị trụ cột trong gia đình. là thua. Dạ. Dạ. Dạ thì hôm nay đến thăm gia đình chú thì con chúc chú với anh chị được nhiều sức khỏe. Dạ. Khi nào có Mạnh Thường Quân giúp đỡ đến đây em mua sữa cho anh chị, mà anh chị uống sữa được không chú? Sữa thì uống được mà có cái ghẻ À chắc uống xong rồi đau bụng đi vệ sinh quá. À vết thương tùy theo, vậy là không biết là không mua sữa được. Đúng rồi. Dạ. À vậy hả? Dạ. Dạ thì video đến đây Thúy Liễu xin kết thúc. Thúy Liễu chân thành cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà có ai muốn giúp đỡ gia đình của chú và anh chị thì
hồi nãy chú có nói địa chỉ rồi đó cả nhà, thì cả nhà giúp đỡ.